Xin chào tất cả mọi người. Xin chào. Hôm nay thì Hà sẽ hướng dẫn các bạn cách khâu ráp một chú mèo thú như thế này. Đó. Đây là mẫu chú mèo mông cong, Hà đặt tên là mông cong mà rất là hot hit trong thời gian vừa rồi. Thì bạn ấy khá là lớn, có size big size khá to. Vì thế nên là mình ráp ý nó cũng sẽ đòi hỏi nhiều các cái kỹ thuật ý. Đây, các bạn có thể phối rất là nhiều màu sắc nha, nhưng mình nên phối theo tông màu từ nóng. Nóng thì nóng hết mà lạnh thì lạnh hết. Ví dụ như là đây, màu vàng thì Hà sẽ phối từ đậm đến nhạt. Đó. Hoặc là màu tím này cũng rất là xinh này. Con màu tím này cũng rất là xinh. Đó. Thì bây giờ chúng mình sẽ cùng nhau bắt tay vào để khâu ráp một chú mèo này nhá. Đầu tiên thì chúng ta sẽ khâu ráp cái phần mặt của chú mèo như thế này. Thì mình trong chat mình đã hướng dẫn rất kỹ các bạn móc cái hai phần này như thế này đúng không ạ? Thì bây giờ chúng ta sẽ khâu ráp vào. Thì các bạn nhìn này, cái phần kết thúc của hàng ở cái phần mặt màu xanh. Đó. Và cái phần mặt màu trắng cũng như vậy. Các bạn sẽ đâm từ dưới đâm lên cho mình nha. Sau đấy các bạn lại đâm từ trên này, đâm xuống này, và đâm từ phía dưới, đâm ngược lên như thế này. Đó, chúng ta sẽ tiếp tục khâu như này cho đến khi hết cái phần mặt. Cứ một mũi bên này thì chúng ta sẽ khâu với lại một mũi bên màu trắng, chúng ta sẽ khâu với một mũi bên màu xanh nha. Đó, chúng ta sẽ tiếp tục khâu như vậy nhé, cho đến hết. Sau khi mà mọi người khâu ấy được một đoạn như thế này rồi thì chúng ta sẽ tiến hành nhồi bông. Các bạn nhồi bông nhá, sao cho nó căng. Nó căng như thế này. Và chúng ta tiếp tục khâu cho nó đến khi kín hết nhá. Khâu cho đến khi kín hết cái lỗ này nha mọi người. Đây là phần thân. Đây là phần thân của chú mèo. Và đây là chiếc mặt mà mình đã khâu xong. Đó, bây giờ mình sẽ khâu cái phần thân nằm ở phần phía cái cổ của con mèo. Chiếc cổ của con mèo sẽ nằm ở phía bên trong chỗ này. Thì các bạn nhìn nhá. Chúng ta sẽ gắn này. Đó. Rồi, chúng ta sẽ khâu như này. Đó. Và chúng ta sẽ khâu cho đến khi cái cổ này nằm ở trên thân của chú mèo.
Xin chào tất cả mọi người. Xin chào. Hôm nay thì Hà sẽ hướng dẫn các bạn cách khâu ráp một chú mèo thú như thế này. Đó. Đây là mẫu chú mèo mông cong, Hà đặt tên là mông cong mà rất là hot hit trong thời gian vừa rồi. Thì bạn ấy khá là lớn, có size big size khá to. Vì thế nên là mình ráp ý nó cũng sẽ đòi hỏi nhiều các cái kỹ thuật ý. Đây, các bạn có thể phối rất là nhiều màu sắc nha, nhưng mình nên phối theo tông màu từ nóng. Nóng thì nóng hết mà lạnh thì lạnh hết. Ví dụ như là đây, màu vàng thì Hà sẽ phối từ đậm đến nhạt. Đó. Hoặc là màu tím này cũng rất là xinh này. Con màu tím này cũng rất là xinh. Đó. Thì bây giờ chúng mình sẽ cùng nhau bắt tay vào để khâu ráp một chú mèo này nhá. Đầu tiên thì chúng ta sẽ khâu ráp cái phần mặt của chú mèo như thế này. Thì mình trong chat mình đã hướng dẫn rất kỹ các bạn móc cái hai phần này như thế này đúng không ạ? Thì bây giờ chúng ta sẽ khâu ráp vào. Thì các bạn nhìn này, cái phần kết thúc của hàng ở cái phần mặt màu xanh. Đó. Và cái phần mặt màu trắng cũng như vậy. Các bạn sẽ đâm từ dưới đâm lên cho mình nha. Sau đấy các bạn lại đâm từ trên này, đâm xuống này. Và đâm từ phía dưới, đâm ngược lên như thế này. Đó, chúng ta sẽ tiếp tục khâu như này cho đến khi hết cái phần mặt. Cứ một mũi bên này thì chúng ta sẽ khâu với lại một mũi bên màu trắng, chúng ta sẽ khâu với một mũi bên màu xanh nha. Đó, chúng ta sẽ tiếp tục khâu như vậy nhé, cho đến hết. Sau khi mà mọi người khâu ấy được một đoạn như thế này rồi thì chúng ta sẽ tiến hành nhồi bông. Các bạn nhồi bông nhá, sao cho nó căng. Nó căng như thế này. Và chúng ta tiếp tục khâu cho nó đến khi kín hết nhá. Khâu cho đến khi kín hết cái lỗ này nha mọi người. Đây là phần thân. Đây là phần thân của chú mèo. Và đây là chiếc mặt mà mình đã khâu xong. Đó, bây giờ mình sẽ khâu cái phần thân nằm ở phần phía cái cổ của con mèo. Chiếc cổ của con mèo sẽ nằm ở phía bên trong chỗ này. Thì các bạn nhìn nhá. Chúng ta sẽ gắn này. Đó. Rồi, chúng ta sẽ khâu như này. Đó. Và chúng ta sẽ khâu cho đến khi cái cổ này nằm ở trên thân của chú mèo.
Đây là cách mà chúng ta khâu chân nhé. Các bạn nhìn này, chúng ta sẽ đặt cái phần chân này vào với lại cái một nửa của mặt như thế này và chúng ta khâu. Sau khi các bạn đã khâu ráp được cái chân của chú mèo như thế này thì các bạn sẽ khâu thêm cả cái phần chân này vào cái phần đầu nhá. Cái này và cái này các bạn phải khâu vào nhau. Sau đấy chúng ta sẽ khâu cái chân phía sau. Chân phía sau thì sẽ gióng thẳng với chân phía trước. Đấy các bạn nhìn này, nó thẳng. Đây, bây giờ Hà sẽ hướng dẫn các bạn khâu cái chân phía sau. Mình cứ đâm một mũi ở trên chân và với một mũi ở thân. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn khâu chiếc tai này vào nha. Thì mọi người nhìn này, chiếc tai mèo này sẽ đặt ở cái vị trí mà thẳng ở hai cái phần cổ này gióng xuống. Đó, chúng ta sẽ khâu.
Sau đây thì Hà sẽ hướng dẫn mọi người cách khâu để tạo ngón chân cho chú mèo nha. Chúng ta sẽ sử dụng một đoạn len màu đen này, các bạn sẽ thắt nút như thế này nha. Sau đấy này, các bạn chọc từ phần phía dưới này lên. Các bạn căn chia cho nó thành 4 phần hoặc 3, tùy ý. Đó. Như vậy là chúng ta đã tạo xong cái móng chân của chú mèo. Đó. Và chúng ta sẽ làm tương tự với bên còn lại nhé. Chúng ta sẽ làm tương tự như vậy với bên còn lại. Sau khi mà các bạn đã khâu xong phần chân và phần mắt thì chúng ta sẽ tiến hành là dùng súng bắn keo này để chúng ta sẽ gắn phần mũi vào nha. Đó. Như vậy là chúng ta đã gắn xong phần mắt. Và cuối cùng là chúng ta sẽ khâu ráp những cái râu của con mèo và thắt cho bạn ấy một chiếc nơ như thế này để cho bạn ấy cute hơn nha. Đó, đây. Và đây là thành phẩm chú mèo của Hà. Chúc các bạn sẽ có thật nhiều những cái sản phẩm thú thật là xinh đẹp. Và nếu yêu thích thì hãy like và share cho Hà nha. Xin chào mọi người, cảm ơn mọi người.